con? Làm cái gì mà la dữ vậy? Dạ, dạ không có gì hết đó ba. Thiệt không có gì phải không? Không có gì ha. Ba đi làm nha. Có. Thì nói đi. Chuyện gì? Dạ, cái đèn trên bàn học con ba. Cái đèn ở trên bàn học con. Đừng có nói là con làm hư rồi nha. Dạ, ba nói đúng ý con rồi. Thấy chưa? Tôi nghi lắm rồi. Cái kiểu mà cà giật gì là làm cái chuyện gì đó mà sai nè, rồi sợ nè. Chuyện gì? Tại sao mà con làm cái đèn bàn học của con nó hư vậy? Dạ, tại con bật tới bật lui cái xong nó tóc tới thui luôn ba. Chắc nó bị chạm mạch hay là bị đứt dây gì á ba. Trời ơi, con gái của ba, tại sao con không chịu ngồi yên một chỗ con học bài đi? Con bật tới bật lui cái đèn đó làm chi để rồi giờ nó hư rồi hả? Con nghịch quá trời nghịch à. Ba ơi, vậy giờ làm sao á ba? Sao là sao? Rồi để chiều đi, ba đi làm về rồi ba coi ba chữa nó cho. Ủa mà ba ơi, cái đèn đâu bị bệnh đâu mà sao ba nói là chữa hả ba? Thì thôi ba không dùng cái chữ chữa mà ba dùng cái chữ sửa đi. Ba về ba coi làm sao ba sửa nó được không? Ủa mà ba, con thắc mắc cái này nè, là sửa với chữa đều giống nhau, làm thứ hả ba? Thì thứ thôi. Ví dụ giờ vậy ha, ba nói con nghe, con có cái điện thoại bị hư đó, con nói là con sẽ đem cái điện thoại đó đi chữa cũng được. Con không nói chữ chữa mà con nói là con đem cái điện thoại đó đi sửa cũng được đó. Mà thậm chí á, là con không dùng cái chữ sửa chữ chữa không, mà con có thể dùng là con đem cái điện thoại đó đi sửa chữa cũng được, đúng không? Sao nhiều vậy ba? Sửa hay chữa hay sửa chữa đều giống nhau hết hả ba? Đúng rồi. Sao? Con thắc mắc gì không? Dạ con còn cái thắc mắc nữa, ba giải thích cho con nha ba. Thắc mắc nhiều quá vậy? Nói đi, có cái gì ba không giải thích đâu. Mà tại sao người ta không nói là tôi đi sửa bệnh mà người ta lại nói là tôi đi chữa bệnh vậy ba? Đó, cái quan trọng là ở chỗ đó. Cái tiếng Việt mình nó phong phú lắm, con hiểu không? Hiểu không? Cái vấn đề á là cái câu đó nó mang cái nội dung gì thì mình sẽ dùng cái từ thích hợp cho nó, hiểu chưa? Nhưng mà con đâu có biết dùng từ sao cho đúng đâu. Ba chỉ con nha. Ba là giỏi nhất mà, ba là số một của con mà. Trời ơi, con gái của tôi nó nhõng nhẽo quá, biết nịnh khéo ba ghê vậy đó ha. Thôi bây giờ về, đi vô tắm rửa tay chân đi. Rồi lát má về dọn cơm ăn nha. Rồi ba chỉ cho. Rất vui được gặp lại quý vị trong chương trình Trong Sáng Cùng Tiếng Việt. Thưa thầy, hiện nay thì có nhiều người sử dụng rất là lẫn lộn giữa từ sửa, từ chữa và có lúc thì sử dụng luôn cả từ sửa chữa kết hợp với nhau. Bản thân Quỳnh Giao cảm thấy rất là rối rắm và có lẽ khán giả cũng như vậy. Thầy có thể giải thích cụ thể hơn về ý nghĩa từng từ ạ? Từ sửa và chữa nó là hai cái từ nó có những nét nghĩa giống nhau, nó giao nhau. Ví dụ chữ chữa thì có lẽ nó được dùng ở trong phương ngữ Bắc Bộ nhiều. Chữa có nghĩa mình khôi phục lại cái trạng thái tốt bình thường của một vật gì đó. Mình chữa cái tivi, chữa cái máy, chữa cái bàn. Thì ngược lại người trong phương ngữ Nam Bộ thì người ta lại nói chữ sửa. Sửa cái tivi, sửa cái máy, sửa cái bàn. Đó là nét nghĩa thứ nhất là giống nhau. Nhưng mà cái nét nghĩa thứ hai nó khác này, là người trong phương ngữ Bắc Bộ người ta lại nói đi chữa bệnh. Thì ngược lại cái từ sửa nó lại không có nét nghĩa đâu. Cho nên mình nói đi chữa bệnh chẳng hạn như vậy. Chữa bệnh cho ai hay là đi bác sĩ chữa bệnh. Nhưng ngược lại chúng ta không thể nói đi bác sĩ sửa bệnh được. Đó. Còn cái nét nghĩa thứ ba của từ sửa đó thì mình hay nói là hôm qua bị ông sửa cho một trận, ẩn tới già, đại loại như vậy. Thì chữ sửa này có nghĩa là mình tỏ thái độ, mình giáo huấn, mình trị ai để cho nó nhớ, cho nó không có làm sai nữa. Thì cái nét nghĩa này từ chữa lại không có. Đó, chính vì cái chỗ mà hai cái từ này nó có những cái nét nghĩa giống nhau. Đặc biệt là nó có cái nét nghĩa là khôi phục lại cái trạng thái bình thường của một cái đồ vật hay là của một cái máy chẳng hạn như vậy. Thì nó có thể kết hợp với nhau. Đó, cái này là cái đặc trưng của tiếng Việt. Cho nên mình cũng có ra cái từ là sửa chữa. Và khi nó kết hợp với nhau như vậy thì nó mất đi cái nét nghĩa chữa bệnh, hay nó mất đi cái nét nghĩa là trị cho nó sợ, giáo huấn cho nó. Thì nó sửa chữa ở đây nó còn cái nét nghĩa là khái quát,
Nhưng mà có cái này rất hay tiếng Việt mình là cái cân bằng về mặt âm thanh, cái thẩm mỹ âm thanh. Ví dụ mà nói sửa chữa thì cái phía sau, cái bộ ngữ phía sau á, thường nó cũng phải là không có bắt buộc nhưng thường phải 2 âm tiết để nó tạo cái sự cân bằng về mặt âm thanh. Ví dụ mình nói sửa chữa nhà cửa, sửa chữa cửa, mặc dù đúng là ngữ pháp không gì sai, nhưng mà nó phải có cái sự kết hợp đó. Cho nên những cái từ ghép như vậy á, thì chúng ta phải chú ý tới cái thẩm mỹ về mặt âm thanh. Ví dụ mà tôi cho một ví dụ khác nè, bà ấy là một phụ nữ giàu, không có sai ngữ pháp, đúng không? Nhưng mà khi mà nói bà ấy là một phụ nữ giàu có thì em nghe cái câu có vẻ là nó trọn vẹn, kết thúc nó đầy đặn hơn là nó bị cắt cụt đi. Cái đó thật ra là về mặt âm thanh thôi chứ không phải về mặt ngữ pháp. Thì nói tóm lại là những cái chữ nó kết hợp với nhau thì chắc chắn nó có những cái nét nghĩa giống nhau, như chữ sửa và chữ chữa. Thưa quý vị, như vậy là qua những chia sẻ của thầy thì chúng ta có thể phân biệt được khi nào chúng ta sẽ dùng sửa, khi nào chúng ta sẽ dùng chữa, hoặc chúng ta sẽ sử dụng kết hợp sửa chữa như thế nào là cho hợp lý cho từng ngữ cảnh ạ. Và đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã khép lại. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại trong chương trình lần sau. Sửa chữa có những cách dùng giống nhau. Cách thứ nhất, làm cho tình trạng hư hỏng, sai sót không còn. Cách thứ hai là điều chỉnh, thay đổi cho phù hợp với ý muốn. Tuy nhiên cũng có sự khác biệt. Sửa không có nét nghĩa làm cho hết bệnh của chữa. Chữa không có nét nghĩa trị, dọa cho sợ của sửa. Sửa chữa mang tính khái quát, có nghĩa sửa những hư hỏng, sai sót